Bé nữ oa sốt mãi không hạ, mà nhiệt độ cứ tăng mãi không ngừng. Làm Đế Bắc Thần sợ xanh mặt luôn. Chú ý, nhanh chuẩn bị xe đi. Bố ơi, con cũng muốn đi. Đế Bắc Thần gật đầu, chẳng ý kiến bé hằng hằng cùng lên xe. Phi như bay tới bệnh viện. Bác sĩ xem xong, kê thuốc cho bé Uyển Uyển, lại sắp xếp một phòng VIP. Đế tổng đừng lo quá. Tiểu thư nhỏ truyền dịch xong là hạ sốt ngay thôi. Cảm ơn bác sĩ. Cậu về nhà đi, lấy cho Uyển Uyển 2 bộ đồ sạch mang tới đây. Dạ, thưa ngài. Đế Bắc Thần ra ngoài lấy bình truyền cho Uyển Uyển. Nhưng ở cuối hành lang, anh chợt thấy một bóng dáng quen thuộc đi qua. Lưu Tiểu anh ta làm gì ở đây? Nhìn bóng Lưu Tiểu Anh khuất dần. Đế Bắc Thần lập tức đuổi theo. Lưu Tiểu Anh ra ngoài bệnh viện hít thở chút không khí, đột nhiên đau bụng dữ dội. Ông bụng ngồi thụp xuống. Đế Bắc Thần từ phía sau bước tới, dừng lại sau lưng anh ta, chẳng có ý định bỏ đi. Lưu Tiểu Anh cố nén đau dạ dày, quay lại nhìn người tới, thì ra là Đế Bắc Thần. Mặt anh ta càng tái nhợt hơn. Anh làm gì ở đây? Sao tôi lại không được ở đây? Lưu Tiểu Anh quay mặt đi, cố chịu đau đứng dậy. Vừa bước được 2 bước thì loạng choạng suýt ngã, cả người chao đảo sắp đổ. Đế Bắc Thần theo phản xạ ôm lấy eo anh ta, giữ Lưu Tiểu Anh đứng vững. Lưu Tiểu Anh giãy giụa muốn thoát ra, nhưng chẳng còn sức. Anh bị sao vậy? Mặt trắng bệch thế này, ai không biết còn tưởng anh sắp tắt thở. Anh mới sắp tắt thở. Thả tôi ra được không? Anh ta càng vùng vẫy, Đế Bắc Thần càng ôm chặt hơn. Nghĩ tới lời Lâm Tuyết Trân từng nói, Lưu Tiểu Anh lạnh lùng bảo, Đế tổng, phiền anh thả tay ra, đừng quên anh đã có gia đình. Nếu người ta thấy, sẽ ảnh hưởng danh tiếng của tôi. Cậu tưởng tôi thích xen vào thật à? Nếu không sợ cậu mã ra đây, làm bẩn sàn bệnh viện, tôi cũng chẳng thèm quan tâm. Nói xong, Đế Bắc Thần bế thốc Lưu Tiểu Anh lên. Đế Bắc Thần, anh làm gì vậy? Thả tôi xuống. Lưu Tiểu Anh kích động giơ tay, định đẩy ra, nhưng lại kéo đau đến mức anh ta hít một hơi lạnh toát. Đau lắm hả? Đau thì ngoan ngoãn chút đi. Đế Bắc Thần lập tức bế anh ta vào phòng cấp cứu, đặt xuống ghế. Bác sĩ, nhờ kiểm tra cho anh ta. Anh bị sao vậy? Dạ dày không ổn, chắc do không ăn đúng giờ. Viêm dạ dày cấp, là bệnh cũ rồi. Anh phải chú ý, uống thuốc hoặc truyền dịch là ổn. Bác sĩ gật đầu sau khi nghe, nhanh chóng kê đơn cho anh ta. Cảm ơn bác sĩ. Lúc này, ngoài cửa có một bóng nhỏ đang rình, cười khúc khích một mình. Hi hi, bố bế mẹ đi khám bác sĩ luôn kìa. Xem ra, mẹ trong lòng bố vẫn có chút đặc biệt đấy. Lưu Tiểu Anh cầm đơn thuốc, cười hì hì, chống bàn đứng dậy run run. Đế Bắc Thần đảo mắt ngao ngán, lại bế anh ta lên lần nữa. Đế tổng, tôi tự đi được. Đợi cậu tự đi, chắc mất nửa cái mạng rồi. Đừng làm gánh nặng, cho bác sĩ thêm nữa. Nói rồi, anh bế Lưu Tiểu Anh bước ra khỏi phòng cấp cứu. Để tránh ngượng, Lưu Tiểu Anh đành vùi mặt vào ngực Đế Bắc Thần. Tới phòng bệnh, Đế Bắc Thần đặt anh ta xuống, rồi lùi lại vài bước. Cảm ơn Đế tổng, ân tình hôm nay tôi sẽ trả. Tôi thèm ân tình của cậu chắc. Nói xong, anh quay người bỏ đi luôn. Lưu Tiểu Anh ngẩn ra, chẳng tự nhiên đang tốt lại đổi mặt thế này. Đế Bắc Thần tới quầy y tá, lạnh lùng nói với y tá, bệnh nhân phòng 1302 cần truyền dịch, nhờ qua đó nhanh nhé. Dạ, tôi đi ngay đây. Khi Đế Bắc Thần về phòng của Uyển Uyển, cô bé đã tỉnh dậy, đang thì thào gì đó với anh trai. Hai cái đầu nhỏ xuống lại với nhau, dễ thương và ấm áp vô cùng. Đế Bắc Thần nhìn cảnh này, tâm trạng bỗng vui hẳn lên, ngồi xuống trước mặt Uyển Uyển. Còn chỗ nào không khỏe không? Uyển Uyển nũng nịu trèo vào lòng Đế Bắc Thần, cọ cọ một cách đáng yêu, lắc đầu ngoan ngoãn. Sao bị bệnh lại dính bố thế này hả? Uyển Uyển lập tức cầm sổ nhỏ viết, vì thích bố, anh vừa nói bố bế mẹ đi khám. Đây là phần thưởng cho bố. Hồi nãy bố trông không vui. Có chuyện gì sao? Ai chọc bố giận? Không có gì, chỉ bị một con mèo hoang không nghe lời chọc tức thôi. Lúc này, con mèo hoang đang truyền dịch trong phòng bệnh. Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tinh thấy mẹ chưa về kịp, gọi điện cho Lưu Tiểu Anh. Mẹ ơi, mẹ sao vậy? Mẹ sắp về chưa? Chưa đâu, mẹ và cô đang ở bệnh viện còn bận. Tối nay mẹ về muộn 2 tiếng nhé. Các con tắm đi, rồi ngủ trước, không cần đợi mẹ đâu. Vậy mẹ cũng phải nghỉ ngơi nhé. Đừng làm việc quá sức. Sức khỏe là vốn quý nhất đó. Đúng thế, mẹ nhớ cân bằng công việc và nghỉ ngơi nha. Mẹ biết rồi. Cục cưng ngủ ngon nhé. Cách không gửi 2 nụ hôn gió xong mới cúp máy. Lưu Tiểu Anh vừa đặt điện thoại xuống, Thịnh Tư Vũ lại gọi tới. Tôi đang ở phòng bệnh đây. Sao vậy? Đi vệ sinh một chút mà tự dưng vào nằm viện luôn hả? Cậu không khỏe? Sao lúc nãy không nói với tôi? Cậu biết không, tôi sợ chết khiếp. Tôi cứ tưởng không có gì to tát.
May mà cậu là bác sĩ đấy. Cơ thể mình ra sao mà còn không biết hả? Giờ thấy thế nào rồi? Khỏe hơn nhiều, yên tâm đi. Nhưng hôm nay tôi gặp Lâm Tuyết Trân. Cái gì? Cậu nói ai cơ? Lâm Tuyết Trân, mẹ ruột của tôi. Bà ta cố tình đến công ty cảnh cáo tôi. Bảo tôi tránh xa Đế Bắc Thần. Đừng phá hoại hạnh phúc của con gái bà ta. Bà ta sao mặt dày vậy được? Bao năm rồi vẫn coi người ngoài là con gái. Rốt cuộc ai mới là con ruột của bà ta? Dĩ nhiên là Lưu Uyển Nguyệt. Chuyện này chưa bao giờ thay đổi. Tiểu Anh, chúng ta đừng để tâm đến họ. Cậu còn có tôi và hai bảo bối mà. Đừng buồn quá nhé. Có các cậu là tôi vui lắm rồi. Đến tối, Lưu Tiểu Anh vừa rời bệnh viện. Chu Dịch đã mang quần áo của Uyển Uyển và đồ ăn tới. Dì ơi, đây là món đầu bếp nhà làm kỹ càng cho chị Uyển Uyển. Đế Bắc Thần liếc nhìn đồ Chu Dịch mang tới, rồi quay sang hai đứa nhỏ. Thấy cả hai đang ngủ ngon lành, anh quay sang nói với Chu Dịch. Mang đồ tới phòng 1302 đi. Ai cơ? Ông cụ hả? Nhưng ông không ở đó mà. Lưu Tiểu anh ta ở đó. Dạ, tôi đi ngay. Khi Chu Dịch ra ngoài đi tới phòng 1302, phía sau lưng cậu ta có một đôi mắt độc ác đang nhìn theo. Chính là Lưu Uyển Nguyệt. Nghe được cuộc trò chuyện, Bắc Thần của nhiên quan tâm người phụ nữ đó. Chẳng lẽ vì hai đứa con hoang đó mà định quay lại với Lưu Tiểu Anh thật sao? Không, tôi đối không cho phép. Đế Bắc Thần chỉ có thể là của tôi phải tìm cách ngăn cản họ. Lưu Uyển Nguyệt liếc nhìn về phía phòng 1302, rồi nhanh chóng bước đi. Khi Chu Dịch tới phòng 1302, Lưu Tiểu Anh đã không còn ở đó. Chỉ có một cô y tá đang dọn giường. Chào chị, bệnh nhân ở đây đâu rồi à? Cậu là gì của bệnh nhân? Tôi là bạn anh ấy, đến mang đồ ăn cho anh ấy. Bệnh nhân vừa xuất viện rồi. Dạ, cảm ơn chị. Cậu xách đồ quay về đường cũ, báo cáo lại với ông chủ. Ngài, cô Lưu hình như đã xuất viện rồi. Đế Bắc Thần nghe xong, mặt mày đầy vẻ không vui. Lưu Tiểu Anh về đến nhà, Lương Tiểu Chi đã ngủ ngon lành. Sáng hôm sau, Lương Tiểu Chi vừa xuống lầu, thấy Lưu Tiểu Anh đang rót sữa. Lưu Vũ Tinh chạy tới ôm chân mẹ. Mẹ ơi, tối qua mẹ về muộn lắm hả? Mẹ về muộn lắm luôn. Thảo luận hơi lâu chút. Mẹ vất vả rồi. Mẹ đỡ của cô có đỡ hơn chưa? Vẫn vậy thôi, nhưng mẹ đã bàn với họ xong. Sẽ sớm phẫu thuật. Chắc chắn sẽ ổn thôi. Xin lỗi các con nhé. Mẹ về nước cứ bận suốt, chẳng có thời gian chơi với các con. Vài ngày nữa xong việc, mẹ dẫn các con đi chơi nhé. Dạ được ạ, không sao đâu mẹ. Mẹ ơi, công việc và sức khỏe của mẹ đỡ quan trọng hơn mà. Chơi lúc nào chẳng được. Ăn sáng được nửa chừng, Lưu Vũ Tinh không nhịn được hỏi mẹ. Mẹ ơi, lần tới đi chơi, đi Universal Studios được không? Được chứ, sao không? Tuyệt quá, mẹ là nhất luôn. Sau bữa sáng, Lưu Tiểu Anh hôn hai nhóc rồi ra cửa. Đi tới công ty, xong họp, cô gọi Annie vào văn phòng. Cô chuẩn bị đi, lát nữa qua Đế Thị một chuyến, ký hợp đồng hợp tác luôn. Chị có cần suy nghĩ thêm không? Quan hệ giữa chị và Đế Thị không tốt lắm mà. Tôi nghĩ kỹ rồi. Trên thương trường, phải theo quy tắc thương trường. Chuyện cá nhân để sang một bên, không hại lợi ích công ty mới là đúng. Xin lỗi chị nhé, tôi không đi Đế Thị được. Sao vậy? Hôm nay tôi hẹn gặp bên Cố Thị rồi. Hợp tác hai bên đã chốt xong. Lát nữa tôi phải qua Cố Thị bàn chuyện, cải tiến công thức. Chuyện này không rời được. Vậy cô xử lý bên Cố Thị trước đi. Dạ, vậy tôi ra ngoài trước nhé. Lưu Tiểu Ánh bất đắc dĩ, đành cầm điện thoại gọi cho Đế Thị. Hello, tập đoàn Đế Thị đây ạ. Chào anh, tôi là Lưu Tiểu Anh từ công ty Selim. Đồng ý hợp tác với Đế Thị. Cho hỏi Đế Tổng giờ có rảnh không? Nếu tiện, tôi qua Đế Thị ký hợp đồng luôn. Chu Dịch nghe vậy, vội che điện thoại chạy tới chỗ Đế Bắc Thần. Ngài ơi, điện thoại của cô Lưu, bên Selim đồng ý hợp tác. Cô ấy định qua ký hợp đồng, hỏi lịch của ngài. Hôm nay lịch tôi kín rồi, 6 giờ tối qua nhé. Dạ, được thôi Đế Tổng. Cô Lưu đúng là chăm chỉ, mạng sống còn suýt tôi, vậy mà vẫn đi làm, chắc lương công ty cậu một tháng phải vài triệu nhỉ? Vài triệu thì không có, nhưng vài chục triệu phê duyệt thì chẳng phải bình thường sao? Ha ha ha, hai vị sếp kiểu này mà điều hành, công ty không sập đúng là kỳ tích. Cái đó không cần cậu lo, công ty chúng tôi kiếm tiền tốt lắm. 6 giờ tối nay tôi sẽ đến đúng hẹn. Đế Tổng, hẹn gặp lại. Nói xong chẳng đợi Đế Bắc Thần phản ứng, cô cúp máy cái rụp, làm Đế Bắc Thần tức đến bật cười. Bắc Thần vừa bước ra khỏi cửa phòng bệnh thì thấy mẹ mình và Lưu Uyển Nguyệt đi tới.
Bắc Thần, sáng sớm thế này, sao giọng con lại đầy vẻ mỉa mai vậy? Con vừa gọi cho ai thế? Khách hàng. Rõ ràng là Lưu Tiểu Anh, con nhỏ đáng ghét đó, mà còn giả vờ nghiêm túc. Bắc Thần, Uyển Uyển đỡ hơn chưa? Sáng sớm đã nghe nói con bé sốt phải nhập viện. Mẹ lo lắm, chạy suốt đường đến đây. Con bé ổn rồi, không sao vậy đâu. Vậy thì tốt. Con xem Uyển Nguyệt ngoan chưa này. Uyển Uyển bị bệnh. Sáng sớm nó đã vội vàng chạy tới ngay. Gì à, Uyển Uyển ngoan và đáng yêu lắm. Thương nó là chuyện đương nhiên mà. Con cũng đáng yêu không kém đâu. Bắc Thần, con thấy không? Tống Lệ Khanh nắm tay Lưu Uyển Nguyệt, lại lần nữa ra hiệu với con trai. Đế Bắc Thần chẳng thèm để ý họ, đi thẳng vào phòng bệnh. Ngài, đồ đạc xong rồi, thủ tục cũng làm xong, chúng ta về được rồi. Ừ, đi thôi. Bắc Thần bế Uyển Uyển lên, một tay dắt hằng hằng ra khỏi bệnh viện. Tống Lệ Khanh và Lưu Uyển Nguyệt vẫn bám theo sau. Tôi đưa bọn nhỏ về, hai người tự lo đi. Nói xong, anh dẫn bọn trẻ lên xe, rồi phóng đi thẳng. Tống Lệ Khanh nhìn đuôi xe xa dần, lòng hơi bất đắc dĩ, thằng bé này càng ngày càng quá đáng. Uyển Nguyệt, đừng để tâm thái độ của Bắc Thần nhé. Dạ, không sao đâu, con không trách Bắc Thần, trách thì trách con thôi. Là con không được lòng anh ấy. Dù là trong cuộc sống, hay công việc cũng vậy, con chẳng giúp gì được anh ấy, nên anh ấy mới. Con nói bậy gì thế? Mấy năm nay con tham gia phát triển nước hoa ở Đế Thị. Mỗi loại đều bán rất chạy. Đế Thị chiếm được thị phần lớn thế này là nhờ công lao to lớn của con đó. Thực ra lời bà có phần phóng đại. Mấy năm nay Đế Thị tham gia đội phát triển nước hoa, cũng chỉ ra vài sản phẩm hát nhẹ thôi. Con có làm tốt thế nào cũng vô dụng. Rốt cuộc vẫn không bằng Lưu Tiểu Anh. Uyển Nguyệt, ý con là sao? Không có gì đâu. Uyển Nguyệt, nói thật đi, Lưu Tiểu Anh đã làm gì? Câu vừa nãy của con là ý gì? Lưu Uyển Nguyệt kể hết mọi chuyện mấy ngày qua cho Tống Lệ Khanh nghe. Tống Lệ Khanh nghe xong, nổi giận hét lên, Bắc Thần đúng là hồ đồ. Sao cô dây dưa không rõ ràng với con nhỏ đó? Còn con nữa, sao không nói sớm với mẹ? Chuyện lớn thế này, con định đợi con nhỏ đó dở hết trò, lôi Bắc Thần vào tay nó rồi mới lên tiếng à? Dì cũng thấy rồi đó. Bao năm nay con ở bên anh ấy, tận tâm tận lực. Nhưng anh ấy luôn lạnh nhạt với con. Có tư cách gì chứ? Uyển Nguyệt, đừng buồn. Chuyện này mẹ sẽ xử lý. Mẹ sẽ tìm Lưu Tiểu Anh nói cho ra lẽ. Tống Lệ Khanh lên xe rời đi. Lưu Uyển Nguyệt cong môi cười đắc ý. Tống Lệ Khanh đi thẳng tới công ty ra lệnh, đập bàn Lễ Tân hét lên. Lưu Tiểu Anh đâu? Gọi anh ta ra gặp tôi. Cô Lễ Tân ngẩn ra, thầm nghĩ, đây là ai mà ghê gớm thế? Dạ, bà có đặt lịch trước không à? Gặp một trợ lý mà còn phải đặt lịch. Thật là nực cười. Cô Lễ Tân định giải thích thì Annie tình cờ đi ngang qua. Chuyện gì vậy? Cô Lễ Tân thấy Annie, vội thì thào kể lại. Chào bà tìm cô Lưu có việc. Nếu chưa đặt lịch, tôi có thể lên báo một tiếng. Nhưng cần biết bà là ai. Phu nhân chủ tịch tập đoàn Đế Thị. Ồ, chẳng phải mẹ chồng cũ của chị ấy sao? Điệu bộ này chắc không có chuyện tốt lành gì. Được rồi, bà đợi đây. Tôi lên báo với cô ấy. Không đợi Tống Lệ Khanh phản ứng, Annie đã lên thẳng tầng trên. Báo cáo với Lưu Tiểu Anh. Chị ơi, nếu chị không muốn gặp, tôi có thể đổi bà ta đi. Bảo bà ta xuống quán cà phê dưới lầu. Nói tôi đang bận, sẽ xuống muộn một chút. Một tiếng sau, Tống Lệ Khanh đợi đến sốt ruột, đứng dậy định đi, nhưng lại đụng mặt Lưu Tiểu Anh. Lưu Tiểu Anh bình thản ngồi xuống đối diện. Phu nhân Đế Thị. Tống Lệ Khanh gặp sự thay đổi của Lưu Tiểu Anh làm bà bất chồng lấy lại vẻ hung hăng. Cô đúng là to gan, dám để tôi đợi lâu thế này. Phu nhân Đế Thị đột nhiên ghé thăm, chẳng báo trước một tiếng, thì trách ai được. Tôi cũng bận lắm. Bỏ thời gian gặp bà đã là hiếm có rồi. Nói đi, tìm tôi có việc gì? Thời gian của tôi không nhiều. Lát nữa phải về làm việc, không rảnh tán gẫu với bà. Tôi nghe nói cô về nước xong, cứ quần lấy Bắc Thần. Lưu Tiểu Anh thì nên biết điều mà tránh xa nó ra. Nói đi, tìm tôi có việc gì? Thời gian của tôi không nhiều đâu. Lát nữa còn phải về làm việc, không rảnh tán gẫu với bà đâu. Tôi nghe nói cô về nước rồi cứ quần lấy Bắc Thần không buông. Lưu Tiểu Anh, nếu cô còn chút xấu hổ, thì nên biết điều, Bắc Thần không phải người như cô với tớ được đâu. Phu nhân Đế Thị, bà có hiểu lầm gì không? Tôi quần lấy Đế Bắc Thần bao giờ chứ?